Đã bao giờ bạn rơi vào tình cảnh này chưa? Cả một ngày dài, bạn tiếp xúc với đủ kiểu người, mọi loại công việc một cách rất trơn tru. Bạn nghĩ mình đang làm rất tốt. Cho đến khi bạn ngồi xuống, không gian tĩnh lại và tự nhiên tâm trí bạn bị kẹt cứng ở một tin nhắn cộc lốc, hay tua đi tua lại một nụ cười nhạt của ai đó. Mọi sự rành mạch biến mất, nhường chỗ cho hàng tá kịch bản tự suy diễn chỉ vì một tin nhắn vỏn vẹn 2 chữ OK từ người yêu, hoặc một cái nhìn hơi khác thường của người đồng nghiệp lúc chiều. Bạn bắt đầu phân tích dấu chấm sau chữ OK kia. Nó là sự vội vã, hay là một lời tuyên chiến ngầm? Cái liếc mắt ở công ty kia có phải là dấu hiệu bạn sắp bị loại khỏi dự án? Những người xung quanh sẽ bảo bạn, mày rảnh quá nên nghĩ linh tinh, kiếm việc gì làm đi. Bạn cũng biết nghĩ về nó là vô ích. Nhưng bảo một người overthinking ngừng suy nghĩ cũng vô lý như việc bảo một chiếc động cơ phản lực đang gầm rú hãy chạy chậm lại như một chiếc xe đạp. Tại sao chúng ta lại overthink? Sự thật là, bộ não của bạn không sinh ra để làm bạn hạnh phúc. Nó sinh ra để giữ cho bạn sống sót. Hãy chia sự overthinking làm 3 trường hợp cốt lõi. Trường hợp thứ nhất, khi bạn rảnh rỗi. Khoa học gọi trạng thái khi tâm trí bạn lang thang là mạng lưới chế độ mặc định, DMN. Khi bạn thả lỏng, DMN tự động bật lên. Và nhiệm vụ ưa thích nhất của nó là mô phỏng các kịch bản xã hội. Hàng trăm ngàn năm trước, nếu bạn bị một người trong bộ tộc ghét bỏ, bạn bị đuổi khỏi hang, bạn sẽ chết đói hoặc bị thú dữ ăn thịt. Sự chấp thuận của xã hội chính là lằn ranh sinh tử. Ngày nay, dù bạn đang nằm trên chiếc nệm êm ái, an toàn tuyệt đối, nhưng hệ thống cảnh báo cổ xưa đó vẫn còn nguyên bên trong hộp sọ. Tất nhiên bộ não hiện đại của bạn biết rất rõ sự khác nhau giữa một con hổ và một người đồng nghiệp khó chịu. Nhưng hệ thống báo động cảm xúc cổ xưa của chúng ta đôi khi phản ứng mạnh hơn mức cần thiết. Nó rà soát lại ngày hôm nay, phát hiện ra một cái liếc mắt mập mờ, một tin nhắn cục ngủng, một sự im lặng bất thường và nó lập tức rú chuông báo động đỏ. Nó ép bạn đem cái năng lực quản trị rủi ro cấp quốc gia để đi giải mã một nụ cười nhạt. Nhưng khoan đã. Rất nhiều lúc, bạn không hề rảnh. Bạn có một cái deadline báo cáo vào sáng mai. Bạn biết rõ mình phải tập trung. Vậy tại sao tâm trí vẫn bị bắt cóc về cái tin nhắn OK kia? Đó là trường hợp thứ hai, sự trốn tránh nhận thức. Trong đầu bạn luôn diễn ra cuộc chiến giữa vỏ não trước trán, phụ trách chính cho công việc, và hạch hạnh nhân, phụ trách chính cho cảm xúc và phản ứng sinh tồn của cơ thể. Đối mặt với một deadline khó nhằn tạo ra sự căng thẳng cực lớn. Lúc này, bộ não lừa bạn. Nó thà để bạn đắm chìm vào việc phân tích một tin nhắn tiêu cực quen thuộc, còn hơn là đối mặt với một công việc quá khó khăn hiện tại. Nó dùng một nỗi lo này để đình công và trốn tránh một nỗi lo khác. Và trường hợp thứ ba, căn bệnh của những người logic, sự tê liệt phân tích, analysis paralysis. Bạn overthinking vì bạn là một người theo chủ nghĩa hoàn hảo. Đứng trước một ngã rẽ, bạn muốn thu thập 100% dữ liệu để đưa ra một quyết định không có rủi ro. Bạn sợ sai. Bạn đặt lên bàn cân mọi kịch bản. Nhưng sự thật là, việc cố gắng tìm ra một lựa chọn hoàn hảo tuyệt đối trong một thế giới đầy biến số giống như việc bạn cố giải một phương trình có vô số ẩn. Càng giải càng rối, và cuối cùng, bạn không nhúc nhích được bước nào. Dù là rảnh rỗi, bận bịu, hay cầu toàn ở tầng sâu nhất, overthinking là nỗ lực tuyệt vọng của tâm trí nhằm mua lấy cảm giác kiểm soát. Trí não cực kỳ căm ghét sự bất định. Nó lừa bạn rằng, nếu mình phân tích đủ nhiều, lật lại ký ức đủ lâu, tưởng tượng ra đủ mọi viễn cảnh tồi tệ nhất thì khi biến cố xảy ra, mình sẽ không bị tổn thương. Nhưng đó có thể là một cú lừa ngoạn mục. Việc bạn hình dung ra 100 cách bị từ chối không làm cho lời từ chối bớt đau hơn. Bạn chỉ đang tự tra tấn bản thân 100 lần cho một sự kiện có thể không bao giờ xảy ra. Đến đây, bạn tự nhủ, OK, tôi sẽ làm việc khác để quên nó đi. Bạn lao vào đọc sách, xem phim. Nhưng chỉ 5 phút sau, ý nghĩ đó nảy lên như một cái pop-up quảng cáo không có nút X. Tại sao sự phân tâm lại vô dụng? Đó là vì hiệu ứng Zeigarnik. Bộ não con người có xu hướng ghi nhớ những việc dở dang tốt hơn gấp đôi so với những việc đã hoàn thành. Nó không cho phép bạn tắt máy. Việc bạn cố gắng ép mình đừng nghĩ về nó nữa thực chất lại báo cho não biết rằng, đây là thông tin quan trọng, hãy giữ nó trên RAM. Bạn càng chống cự, nó càng bám rễ. Bạn không mắc kẹt trong rắc rối, bạn đang mắc kẹt trong chính nỗ lực chạy trốn của mình. Và đừng quên,
phần lớn những cơn suy nghĩ miên man tồi tệ nhất không đến khi bạn khỏe mạnh, mà đến khi bạn đã cạn kiệt năng lượng, burnout thốt. Khi vỏ não logic sập nguồn vì làm việc quá sức, hệ thống cảm xúc nguyên thủy vỡ trận. Nó lục lọi lại mọi tổn thương, mọi sự tự ti để phát lại trong đầu bạn. Vậy lối thoát ở đâu? Dưới đây là phác đồ 4 bước để lấy lại quyền kiểm soát từ tay bộ não nguyên thủy. Bước 1. Làm mát phần cứng sinh lý. Khi não đang hoảng loạn, mọi lý lẽ đều vô nghĩa. Hãy đứng dậy, dội nước lạnh vào mặt, hoặc hít thở theo nhịp 4-4-4-4. Bạn phải tắt chuông báo cháy trước khi đi tìm ngọn lửa. Bước 2. Tách rời nhận thức, cognitive diffusion. Đừng nói tôi đang bị người ta coi thường. Hãy đổi thành, tôi đang nhận thấy mình có suy nghĩ rằng người ta coi thường mình. Chỉ một từ nhận thấy này sẽ kéo bạn lùi lại một bước. Bạn không còn là nạn nhân của cảm xúc nữa, bạn trở thành người quan sát tâm trí của chính mình. Bước 3. Trút bỏ bộ nhớ đệm, ram đăm và đóng hộp lo âu. Hiệu ứng Zeigarnik chỉ chấm dứt khi não bộ tin rằng công việc này đã được xử lý. Hãy viết ra giấy chính xác cái viễn cảnh tồi tệ nhất đang ám ảnh bạn. Sau đó, quy định giờ lo âu, bộ não đã ghi nhận rủi ro này. Tôi sẽ dành đúng 15 phút vào lúc 8 giờ tối nay để nghĩ về nó. Còn bây giờ, tôi đóng nắp hộp lại. Chuyển nó từ não ra một ổ cứng ngoài. Bước 4. Khởi động quán tính bằng micro-action. Overthinking làm bạn tê liệt. Cách duy nhất để phá vỡ sự tê liệt không phải là suy nghĩ thêm, mà là hành động vật lý. Đừng bắt bản thân làm xong cả bản báo cáo. Hãy ép cơ thể làm một việc nhỏ nhất trong 2 phút, gõ một dòng tiêu đề, rửa một cái bát, gấp một cái chăn. Khi cơ thể bắt đầu chuyển động, não logic sẽ tự động được kéo theo. Khả năng phân tích sâu sắc của bạn không phải là một lời nguyền. Thực tế, nó là một siêu năng lực. Sẽ có những lúc, việc mổ xẻ chi tiết là cực kỳ cần thiết. Rất nhiều người trong chúng ta sở hữu trực giác tuyệt vời, có khả năng đọc vị chính xác những biến cố tương lai chỉ từ một biểu hiện rất nhỏ của người đối diện. Nhưng ranh giới giữa một linh cảm sắc bén và một hệ thống đang hoảng loạn là rất mong manh. Nhiệm vụ của bạn không phải là tiêu diệt hoàn toàn overthinking. Nhiệm vụ của bạn là học cách phân định. Khi một luồng suy nghĩ trỗi dậy, hãy đứng lùi lại và tự hỏi, mình đang phân tích để tìm ra một chiến lược hành động, hay mình chỉ đang nhai đi nhai lại một nỗi sợ vô hình. Đừng đem bộ vi xử lý coi ý chính của bạn đi chạy những phần mềm ảo giác. Hãy bật radar phân tích lên ở mức cao nhất khi bạn cần xử lý một bài toán kinh doanh, hay đánh giá một đối tác. Và dứt khoát đóng nắp nó lại, khi bạn nhận ra hệ thống chỉ đang tự suy diễn những kịch bản vô bổ. Bạn là người cầm lái cỗ máy đó, không phải nạn nhân của nó. Hãy quan sát tâm trí mình. Hẹn gặp lại bạn ở không gian tĩnh lặng tiếp theo.